chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một cái hình thông trang trí như thế này nhá. Cực kỳ dễ luôn ạ. Nguyên liệu sản phẩm này thì mình sẽ sử dụng đó là len cotton mill ạ, kim móc 2.5, kéo, kim khâu, bông nhồi và hạt trang trí ạ. Các bạn sẽ móc hai cái mảnh móc như thế này, sau đó nối chúng lại với nhau và nhồi bông ở giữa. Thì đầu tiên nhé, các bạn sẽ móc giúp mình này, tạo mũi bính ạ. Mũi này các bạn siết chặt lại, mình không tính mũi. Sau đó sẽ là 4 mũi bính ạ. Các bạn bỏ qua 3 mũi bính ở gần kim ấy, móc vào cái mũi bính cuối cùng. Cuối cùng tính từ kim móc vị trí này là 6 mũi kép ạ. Hai, 3, 4, 5, 6. Như thế này là mình xong hàng thứ nhất ạ. Sang hàng thứ hai, các bạn sẽ móc 3 mũi bính. Mình quay đầu. Đấy, các bạn sẽ móc tính từ chân đầu tiên luôn nhá. Móc 1 mũi kép, 2 mũi kép, 3 mũi kép. Đến chân tiếp theo thì các bạn sẽ móc là 2 kép, 1 bính, 2 kép vào mũi kép này. 2 kép, 1 bính, 2 kép vào chân này. Sau đó sẽ là 2 mũi kép vào 2 chân kép tiếp. Cái mũi bính ngay sau đó nhé. Cái mũi bính ngay phía sau này các bạn sẽ móc là 2 mũi kép vào một chân. 1, 2. Là xong hàng thứ hai ạ. Sang hàng thứ ba, mình sẽ móc 3 mũi bính. Quay đầu. Các bạn 6 mũi kép vào 6 mũi kép ạ. Tính từ mũi đầu tiên này. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đến đây là khoảng trống 1 mũi bính. Các bạn sẽ móc 2 kép, 1 bính, 2 kép vào khoảng trống này. 2 kép, 1 bính, 2 kép vào cùng một khoảng trống 1 bính. Sau đó là 5 mũi kép vào 5 mũi kép tiếp. 1, 2, 3, 4, 5. Mũi bính tiếp theo các bạn sẽ móc 2 mũi kép vào đó. 1, 2. Xong hàng thứ ba. Hàng thứ tư thì mình sẽ làm tương tự. 3 mũi bính. Sau đó là 9 mũi kép vào 9 mũi kép tiếp, tính từ mũi đầu tiên này ạ. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 và 9. Khoảng trống 1 bính các bạn cũng sẽ móc là 2 kép, 1 bính và 2 kép ạ. 2 kép. Tiếp đến sẽ là 8 mũi kép vào 8 mũi kép ạ. 1, 2, 3, 4,
5 6 7 8 ạ. Mình sẽ móc 2 mũi kép vào cái mũi bính tiếp theo này. 1 2. Xong hàng thứ tư. Hàng thứ 5 thì mình sẽ lùi vào để tạo thành cái tầng thông tiếp theo ấy. Thì các bạn sẽ quay đầu luôn nhá. Mình bỏ qua cái chân đầu tiên, các bạn móc trượt vào chân tiếp và móc 6 mũi trượt liên tiếp ạ. 1 2 3 4 5 và 6. 3 mũi bính, 1 mũi kép vào tại chính cái chân mình vừa móc trượt này. Sau đó sẽ là 5 mũi kép vào 5 mũi kép tiếp. Khoảng trống 1 bính thì mình cũng vẫn móc như vậy, là 2 kép, 1 bính và 2 kép. Sau đó là 5 mũi kép vào 5 mũi kép tiếp. Bốn 5 mũi kép. Chân tiếp theo mình móc 2 mũi kép vào cùng một chân. 1 2 là xong hàng thứ 5 ạ. Hàng thứ 6 mình sẽ đi lên 3 mũi bính và cũng sẽ móc là 9 mũi kép vào 9 mũi kép tiếp, bắt đầu từ mũi đầu tiên. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Đến khoảng trống 1 bính sẽ là 2 kép, 1 bính và 2 kép. 1 bính, 2 kép. Sau đó sẽ móc tiếp 8 mũi kép vào 8 mũi kép tiếp. 1 2 3 4 5 6 7 8. Chân tiếp theo mũi bính mình móc 2 mũi vào cùng một chân. Như vậy là xong hàng thứ 6. Hàng thứ 7 thì các bạn sẽ móc giống với hàng 5. Mình quay đầu, móc bỏ qua mũi đầu tiên, móc 6 mũi trượt vào 6 mũi tiếp. 2 3 4 5 và 6. 3 mũi bính, 1 mũi kép tại chính chân này, chính tại cái chân mà mình móc mũi trượt á. Sau đó là 5 mũi kép và 5 mũi kép tiếp. Một bính này, khoảng trống 1 bính này thì móc 2 kép, 1 bính và 2 kép. Sau đó là 5 mũi kép vào 5 mũi kép. Chân móc tiếp theo, các bạn móc 2 mũi kép vào cùng một chân. Mình sẽ móc thêm 1 mũi bính để chốt chỉ.
Đây ạ, móc của mình sẽ như thế này. Tiếp theo thì mình sẽ nối hai cái hình thông này nhá. Cái mặt này mình quay ra ngoài. Chỉ thừa thì mình có thể nhét hết vào bên trong. Các bạn qua cái chân này, tương ứng cái bên này cũng thế. Mình tạo mũi bính. Phía bên dây này mình cũng sẽ nhét nó vào trong nhé. Sau đó thì các bạn sẽ móc một trượt cứ tương ứng ở hai mảnh. Ở đây thì hàng thì mình sẽ có là cứ một hàng thì sẽ tương ứng với hai mũi trượt nhé. Cứ tiếp tục cũng chân tiếp theo một hàng. Mình sẽ móc vào giữa mũi móc. Sang bên trên này thì các bạn sẽ cứ móc một mũi, thì các bạn móc tương ứng với một mũi thôi. Phần cạnh này nó sẽ trượt dễ hơn một tí, bởi vì nó sẽ có mũi móc tương ứng. Các bạn sẽ cứ móc tương tự như thế này nhá. Đây, xong mình lại quay lên hàng tiếp, quay lên cái tầng thông tiếp ấy, mình cũng móc một hàng thì tương ứng với hai mũi trượt. Và cứ như thế nhá, các bạn sẽ trượt vòng quanh cho đến cái vị trí chính giữa này. Mình đã trượt nối được một nửa đi ạ. Thì đến cái vị trí chính giữa này sẽ đến tiếp theo là khoảng trống, trượt vào khoảng trống một bính của cả hai mảnh trước và sau. Các bạn sẽ móc dây buộc giúp mình, dây treo ấy. Mình sẽ móc là 15 mũi bính. Còn các bạn có thể tăng hoặc giảm tùy ý nhá. 5 này, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Các bạn trượt lại một lần nữa vào cái khoảng trống một bính. Sau đó thì mình lại tiếp tục trượt tương tự tương ứng giữa các mũi với nhau cho đến phía gần cuối. Đến phía gần cuối thì mình vẫn phải thừa một chút để mình nhét, mình sẽ nhồi cái phần bông này vào bên trong nhé. Sau đó thì mới nối cho đến hết ạ. Đến cuối hàng thì mình sẽ móc một trượt lại cái vị trí bắt đầu thôi. Các bạn sẽ thắt nút cái chỉ này và sau đó thì mình sẽ giấu vào bên trong. Ở đây thì mình móc nó hơi lỏng tay, các bạn có thể móc chặt tay để cái cây thông của mình nó được trông được đẹp hơn nhá. Đây là sau khi mà mình đã móc chặt tay hơn, phiên bản móc chặt tay hơn nhá, phải có dán trang trí rồi. Các bạn có thể trang trí tùy ý bằng những cái hạt màu bạc hay vàng đặc trưng của Noel nhé. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.